Chào mừng các bạn nhỏ và ba mẹ đã quay trở lại với kênh Điểm 10 cùng bé. Ba mẹ có tin được không? Chỉ sau ít phút nữa thôi, các con sẽ không chỉ thuộc tên chữ cái mà còn có thể tự mình đọc dễ dàng được cụm từ như bố, giò, sổ, số. Đố các con biết làm sao chúng mình phân biệt được chữ sờ uốn cong xinh xắn và chữ sờ giống như một chiếc kéo nhỏ nhỉ? Bí mật về cách đánh vần siêu tốc cùng bộ đôi sờ và sờ sẽ được cô bật mí ngay trong bài học ngày hôm nay. Các con đã chuẩn bị sẵn sàng một đôi mắt tinh và một đôi tai thính để bắt đầu bài học ngày hôm nay chưa nào? Chúng mình cùng bắt đầu nhé! Các bạn nhỏ ơi, tiếng Việt của chúng mình có 6 thanh: sắc, huyền, hỏi, ngã, nặng và thanh ngang. Tuy nhiên, thanh ngang không có dấu khi viết nên khi đánh vần chúng ta giữ nguyên giọng đọc bình thường của tiếng nhé. Bây giờ các con cùng cô ôn lại 5 dấu thanh còn lại nào. Dấu sắc là nét cao lên, giống như cái thang đang leo lên bầu trời vậy. Dấu huyền thì ngược lại nè, nó giống như cái cầu trượt đang trượt xuống thật êm ái. Dấu hỏi là một vòng xoắn nhỏ xíu, giống như tai của bạn nhỏ đang tò mò nghe ngóng điều gì đó. Dấu ngã giống như một con sóng biển đang nhấp nhô uốn lượn. Dấu nặng, cuối cùng là dấu nặng, nó giống như một viên đá tròn xoe bị rơi xuống đất. Giờ thì chúng ta cùng bắt đầu vào bài học ngày hôm nay. Các bé hãy thật thoải mái và cùng đọc to theo hướng dẫn nhé. Sờ, a, sa, hỏi, xả. Sờ, a, sa, hỏi, xả. Sờ, e, se, hỏi, xẻ. Sờ, e, se, hỏi, xẻ. Sờ, o, so, huyền, sò. Sờ, o, so, nặng, sọ. Sờ, o, so, nặng, sọ. Sờ, ô, xô, sắc, số. Sờ, ô, xô, sắc, số. Sờ, ô, xô, hỏi, sổ. Sờ, ô, xô, hỏi, sổ. Sờ, ơ, sơ, nặng, sợ. Sờ, ơ, sơ, nặng, sợ. Sờ, u, su. Sờ, u, su. Sờ, ư, sư, sắc, sứ. Sờ, ư, sư, sắc, sứ. Sờ, a, sa. Sờ, a, sa. Sờ, a, sa, huyền, xà. Sờ, a, sa, huyền, xà. Sờ, e, se. Sờ, e, se. Sờ, e, se, sắc, xé. Sờ, e, se, sắc, xé. Sờ, e, se, hỏi, xẻ. Sờ, e, se, hỏi, xẻ. Sờ, o, so. Sờ, o, so. Sờ, ô, xô. Sờ, ô, xô.
Sờ ơ sơ. Sờ ơ sơ. Sờ u su huyền su. Sờ u su huyền su. Để cô có thêm thật nhiều năng lượng làm video mới, ba mẹ và các con hãy bấm nút like, ngón tay cái, bình luận góp ý và chia sẻ video này giúp cô nhé. Các con nhớ bấm đăng ký vào chiếc chuông nhỏ xinh bên cạnh để là người đầu tiên vào lớp khi có bài mới nha. Các con ơi, làm sao để chúng mình biết lúc nào thì chọn bạn chữ sờ uốn cong, lúc nào thì chọn bạn chữ sờ giống chiếc kéo nhỉ? Cô sẽ bật mí cho các con hai gia đình từ vựng siêu dễ nhớ này nhé. Gia đình bạn chữ sờ, bạn này cực kỳ yêu thiên nhiên. Cứ khi nào nhắc đến các sự vật tự nhiên như con sóc, con sư tử, hoa sen, hay buổi sáng có ông mặt trời là chúng mình chọn ngay bạn chữ sờ uốn cong này nhé. Gia đình bạn chữ sờ, bạn này lại rất thích các đồ vật và các hoạt động quanh ta. Khi nào thấy chiếc xe đạp, cái xẻng xúc đất, hay khi chúng mình đi chơi xa, đi xem phim, xếp hình thì hãy nhớ đến bạn chữ sờ có hai nét gạch chéo giống chiếc kéo nhỏ này nhé. Các con chỉ cần nhớ thiên nhiên thường dùng sờ, đồ vật thường dùng sờ là các con sẽ đánh vần và nhớ được cách dùng của sờ và sờ ngay thôi. Phân biệt được cặp bài trùng này chính là bước tiến lớn để con luôn đọc viết đúng và tự tin giành điểm 10 đấy. Tuy nhiên, tiếng Việt của chúng mình phong phú lắm. Đôi khi, sờ và sờ vẫn khiến chúng mình bối rối vì những quy tắc kết hợp đặc biệt khác. Để biết khi nào sẻ đi với sờ và khi nào sẻ đi với sờ một cách nhanh nhất, bí mật nằm ở mẹo kết hợp nguyên âm. Các danh từ thường đi kèm và nguyên tắc từ láy sẽ được cô tiết lộ trong series chính tả siêu dễ trên kênh Điểm 10 cùng bé. Ba mẹ và các con đừng bỏ lỡ nhé. Nào, trước khi đến với phần ghép câu, bây giờ chúng mình cùng thi xem bạn nào có siêu trí nhớ nhé. Các con hãy nhìn lên màn hình và đọc lại theo cô thật to, thật rõ ràng một lần nữa nào. 1, 2, 3, bắt đầu. Sờ a sa hỏi xả. Sờ e xe hỏi sẻ. Sờ o so huyền sò. Sờ o so nặng sọ. Sờ ô sô sắc số. Sờ ô sô hỏi sổ. Sờ ơ sơ nặng sợ. Sờ u su. Sờ ư sư sắc sứ. Sờ a sa. Sờ a sa huyền xà. Sờ e xe. Sờ e xe sắc xé. Sờ e xe hỏi xẻ. Sờ o so. Sờ ô xô. Sờ ơ sơ. Sờ u su huyền xù. Các con ơi, những chữ cái nãy giờ chúng mình học giống như những mảnh ghép vậy. Bây giờ hãy cùng cô ghép chúng lại với nhau để tạo thành những từ thật hay nhé. Sẵn sàng chưa nào? Bờ ô bô sắc bố. Giờ o do huyền giò. Sờ ô xô hỏi sổ. Sờ ô sô sắc số. Bố giò sổ số. Mờ e me nặng mẹ. G y ghi. Sờ ô sô hỏi sổ. Nờ ơ nơ nặng nợ. Mẹ ghi sổ nợ. Bờ a ba huyền bà. Di a ra ngã dã. Cờ u cu hỏi củ. Sờ a sa hỏi xả. Bà dã củ xả. L o lo nặng lọ. Sờ ư sư sắc sứ. Bờ y bi nặng bị. Đờ ô đô hỏi đủ.
lọ sứ bị đổ. Lo huyền lò, so. Đa ngã đã, ri hỏi rỉ. Lò so đã rỉ. Tuyệt vời! Vậy là cô trò chúng ta đã cùng nhau chinh phục tất cả các phần và từ mới của bài học ngày hôm nay rồi. Vì các con đã học rất giỏi và rất tập trung, cô quyết định tặng cho mỗi bạn một phiếu béo ngoan của kênh mình nhé. Các con nhớ đọc lại bài thường xuyên để thành thạo hơn nữa nha. Cô rất tự hào với các con. Nếu yêu thích video này, đừng quên tặng cô một nút like và bấm đăng ký kênh để không bỏ sót bất kỳ bài học nào mới của cô nhé. Nếu ba mẹ cảm thấy những bài giảng này thực sự hữu ích, giúp bé tiến bộ và yêu thích việc học tập, cô rất mong nhận được sự hỗ trợ nhỏ qua mã QR đang hiện trên màn hình hoặc qua số tài khoản cô để ở phần mô tả phía dưới. Việc ủng hộ sẽ là động lực lớn giúp cô cải thiện chất lượng nội dung và duy trì việc ra video đều đặn. Xin chân thành cảm ơn sự đồng hành và hỗ trợ quý giá của tất cả quý phụ huynh. Hẹn gặp lại ba mẹ và các bé trong bài học tiếp theo.